Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Kết thúc tập 334, sau khi cảm nhận được có một cổ khí tức Vũ Vương phía sau đang cấp tốc đuổi tới, Tần Trần liền tiến vào một thông đạo bắt đầu luyện hóa kim bát. Thời gian một nén hương trôi qua, Tần Trần cũng luyện hóa được 7-8 phần của kim bát này rồi. Vì quá tập trung vào luyện hóa, thế nên lúc này hắn mới cảm nhận thấy có một cổ khí tức kinh khủng đang tiến tới đây, và không lâu sau, hắn đã thấy một đạo huyết quang đỏ lòm từ phương xa lao tới, chớp mắt đã có một đạo thân ảnh xuất hiện trước mặt hắn rồi, và người này không ai khác chính là Huyết Thủ Vương. Ngay khi nhìn thấy Tần Trần, Huyết Thủ Vương liền lên tiếng hỏi, ngươi chính là tên tiểu tử đã diệt sát đệ tử của Đại Càn Vương triều ta ở trong ma trì sao? Nhìn người đến là một tên Vũ Vương, Tần Trần cũng không có lên tiếng trả lời ngay, hắn cẩn thận cảm nhận qua tu vi của đối phương một lượt, khi phát hiện đối phương chỉ là võ vương sơ kỳ, mới khiến hắn yên tâm hơn nhiều, bởi vì chỉ cần dựa vào dị ma áo giáp thì đã có thể hoàn toàn ngăn cản được công kích của đối phương rồi. Lúc này, Tần Trần cũng không có ý định chạy trốn, hắn muốn cùng đối phương đánh một trận, để kiểm tra chiến lực của bản thân xem thế nào. Tức khắc khóe miệng hắn hiện lên nụ cười nhạt, thanh âm hờ hững vang lên nói, muốn đánh thì đánh đi, cần gì phải lải nhải nhiều như vậy. Huyết Thủ Vương nghe xong thì lập tức xuất thủ ngay, chỉ thấy kinh khủng chân nguyên trên thân hắn bạo phát ra, ngưng tụ thành mấy đạo dây leo đỏ ngòm đánh về phía Tần Trần. Đối mặt với công kích đó, Tần Trần không tránh không né, kim bát liền được hắn thôi động hướng mấy đạo dây leo kia đánh tới, trong nháy mắt đã ngăn được thế công của mấy đạo dây leo kia rồi, đồng thời một cổ cắt lực kinh khủng từ trong kim bát bạo phát ra, dọc theo mấy đạo dây leo này đánh tới Huyết Thủ Vương. Thế nhưng trong quá trình đánh tới, thì cổ cắt lực này lại càng yếu đi, giống như là bị một thứ gì đó hấp thu đi lực lượng vậy, đến cuối cùng khi đánh tới trước người Huyết Thủ Vương thì đã tan biến sạch sẽ. Mặc dù lực lượng trong cổ cắt lực này bị hấp thu hết, thế nhưng khí tức hủy diệt trong đó thì vẫn còn nguyên, tức khắc xâm nhập vào trong người Huyết Thủ Vương, làm hắn kêu lên một tiếng đau đớn. Bị một võ tôn đả thương, khiến Huyết Thủ Vương tức giận không thôi. Hắn gầm lên một tiếng, theo đó kinh khủng chân nguyên bạo phát ra, hóa thành vô số đạo dây leo đỏ ngòm tạo thành một cái lồng giam đem Tần Trần bao vây lại. Tần Trần thấy vậy thì liền tế xuất hắc sắc đại ấn ném ra, ngăn cản không cho lồng giam dây leo kia trấn áp xuống, đồng thời kim bát cũng được hắn thôi động, vô số cắt lực theo đó bạo phát ra xung quanh, với ý định muốn cắt đứt hết mấy đạo dây leo huyết sắc kia. Thế nhưng làm cho Tần Trần kinh ngạc, là cắt lực phát ra lại bị một lực lượng vô hình nào đó trung hòa đi, làm cho nó không đem lại được hiệu quả gì. Sau một hồi, thì Tần Trần cũng phát hiện ra nguyên nhân, đó chính là do đặc thù huyết mạch của Huyết Thủ Vương. Biết được nguyên nhân, Tần Trần liền thôi động lôi đình huyết mạch truyền vào trong kim bát. Nguyên bản còn đang trì trệ, kim bát đột nhiên bạo phát ra kinh khủng lôi quang, chớp mắt đã đem đám dây leo xung quanh cắt đứt. Thấy một màn này làm sắc mặt Huyết Thủ Vương đại biến, hắn không thể ngờ tới huyết mạch của Tần Trần lại mạnh như vậy, thậm chí còn vượt trên cả huyết mạch của hắn nữa. Sau 2 lần bị Tần Trần áp chế, làm Huyết Thủ Vương cũng không kiên trì được thêm, hắn gầm lên một tiếng, thi triển ra tuyệt chiêu Huyết Thủ Già Thiên của mình ngay. Chỉ thấy kinh khủng chân nguyên trong chớp mắt bạo phát ra, ngưng tụ thành một cự thủ to lớn, hướng phía Tần Trần hung hăng đánh tới. Đối mặt với một kích này, Tần Trần cũng không dám chủ quan, chân lực trong cơ thể được hắn vận chuyển đến cực hạn, ngoài huyết mạch chi lực được dung nhập vào kim bát khi trước, thì lần này Tần Trần còn quán thâu một đạo kinh khủng kiếm ý vào bên trong đó nữa. Sau đó, Tần Trần liền đem kim bát ném thẳng về phía cự thủ kia, tức khắc một tiếng ầm vang lên, kinh khủng chân nguyên theo đó bạo phát ra xung quanh. Sau một lát đã thấy Tần Trần và Huyết Thủ Vương đồng thời lui lại phía sau, hiển nhiên là hai người đều bị trọng thương. Ổn định lại thân hình, ánh mắt Huyết Thủ Vương hiện rõ vẻ ngưng trọng nhìn Tần Trần, sau một hồi thì hắn mới trầm giọng lên tiếng nói, xem ra trước đó ta đã xem thường ngươi rồi, nếu ta đoán không nhầm, thì ngươi chính là Tần Trần, người đã giết chết Thẩm Mộng Thần của Đại Càn Vương triều ta. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, để biết Tần Trần có thoát khỏi tay Huyết Thủ Vương hay không, các bạn vào danh sách phát cuối video để xem tiếp nhé.